Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh Tuấn Hiệp TV. Chúc mọi người thật nhiều sức khỏe và nhiều niềm vui trong cuộc sống. Hiện tại thì mình đang có mặt tại xã Carianga, cách trung tâm thành phố Đà Lạt Nam Du 8 cây số mọi người. Ngày hôm nay thì mình có xuống đây với cả mấy cán bộ ở trên ủy ban này. Kiểu gì là mình xuống với mấy cán bộ đây là bởi vì là mấy ngày hôm nay thì mình cũng có nhờ bác số 3 liên hệ với cả là trên ủy ban thành phố để mà thông báo với ủy ban để mình có thể xuống dưới này là giúp dân bản ở dưới này cái dự án nước sạch ấy. Nhưng mà bác số 3 thì bác toàn là bảo bận đấy mọi người, toàn đi gọi là đi rẫy ấy, nên là không thể đi lên trên chỗ ủy ban để mà thông báo cho mọi người ở trên ủy ban được, nên là mình phải trực tiếp lên ủy ban để trao đổi với họ. Ở đấy là chị Rosa này, nếu như mọi người là theo dõi cái kênh của Tuấn Hiệp TV thì cũng biết chị Rosa là cái người mà mình cũng thường xuyên liên hệ ấy, mọi người, liên hệ trong những cái lĩnh vực về xã hội ấy. Đấy thì mình đáng lý thì mình cũng nhờ bà số 3 lên gặp, nhưng mà bà cái kiểu như là trầm trễ ấy, quá là thơ luôn mọi người, thơ với cả cái dự án nước của chú cháu mình, nên là mình phải trực tiếp gặp chị Rosa. Đấy, señor Rosa. Bem-vindo, volta ao meu canal. Obrigada. Yeah. Hoje eu quero conversar com o senhor Rosa por causa de nosso tem um plano de usar água aqui no bairro, água limpa. Yeah. Para água população. População aqui, yeah. Porque quando eu fazer vídeo aqui no bairro, tem povo vietnamita também. Eu vivo lá no vietnamita ou todo país no mundo. Okay. Ele senti vídeo. E tem uma senhora chamada senhora Thống. Isso Thống. Ele vive no Alemanha. Vietnamita, mas vive lá no Alemanha. Yeah. Ele quer vir aqui ajudar nesse bairro. Tem água limpa para o povo poder usar, consumo. Yeah. Yeah. Chú Thống ơi, đấy là chị làm bên gọi là giám đốc bên an sinh xã hội, đấy là chị Rosa. Yeah, đấy là tôi đã gặp cô 2 lần ở trên kênh của Alex. Một lần ở cái xóm chân đèo rồi, thứ hai nữa là ở trang trại, ở trong trang trại luôn đấy. Đấy lên đi xe là ra thì về là nó canan, nếu canan video antigo gặp cô trực tiếp ở đây. Ele alegre porque já diretamente encontrola aqui. Alex, ele que pensou apoio aqui. Ele quer ajudar a comprar eletrobomba, tudo material aqui. Yeah. Então, nós hoje quero senhores do administração venham aqui para permitir nosso poder que ajuda o povo aqui. Obrigada mesmo, Alex. Yeah. É mesmo de agradecer. Sim. Este apoio é bem-vindo, chegou mesmo no momento em que nós, a administração, precisamos mesmo da vossa ajuda. Daí de louvar, sempre que tiverem iniciativa, é só baterem a nossa porta, sim, e nós vermos a atividade para depois colaborar. Sim. Yeah. Agora nós podemos que vai conversar com a população um bocadinho e ver como é que está aí. Yeah. Tá bem. Vamos. Sim. Bây giờ thì mình sẽ đi vào trong kia để xem lại cái hiện trạng ở trong này như thế nào cho mọi người, với cả là để cho cả cán bộ ở đây là thảo luận với dân này, hội ý với dân này, để đến khi mà mình xuống đây dưới này làm thì họ cũng sẽ hỗ trợ cho mình ấy, hỗ trợ giúp mình làm cả cái công việc ở dưới này. Yeah, vamos conversar con eles un bocadinho. Boa tarde. Yeah. Mas calma aí, será que não desce para nos instalar um painel solar, para trabalhar com painel solar? Painel solar? Sim. Não, isso tem luz. Isso tem luz, mas sim, devido aos cortes constantes da luz, ou seja, a bomba dura pouco. Agora se tivéssemos painel solar, com sol dura mais tempo. Agora solar também tem que... solar eu acho não vai chegar a luz para quem? Porque tempo chuva ou tempo não tem coisa, ele a mesma coisa. Mas aqui sempre tem luz. Oscila, falha. Falha muito? Falha muito. E quando falha, queima. Queima as bombas. Não. Aí eu vejo lá. O quadro tem que controlar, tá vendo? Sim. 3 fases, né? Vou traçar. Tipo, quando perder uma fase, né? Yeah. Quando perder uma fase, ele cortar sozinho. Assim, bomba não vai queimar. Ah, tá bom. Tá bom. Yeah. Então, aqui antes de abrir mais aqui? Não preciso, porque aquele dia já coisa. Yeah. Yeah. Você já mediu, já deste conta a quantidade da tubagem que vai entrar aqui? Yeah, isso aquele dia veio tipo 150 metros. Yeah, 150 fundação. Metros de profundidade. Yeah. Sim. Agora, pode ser, nosso tem que comprar 120 ou 130 fundação, porque yeah. Bomba não pode... Devido ao lodo, yeah. Você vai chupar lodo. Yeah, isso também já vê o buraco, largura dele. Yeah. Então, sabe qual é tipo de bomba pode entrar aqui. Yeah, para entrar. Yeah. Sim, tá bom. Depois, e agora, o quadro, será que vai aproveitar aquele quadro ou vai fazer outro quadro? Não, aqui quadro tá bom. Aqui quadro tá bom. Pode chegar lá. Porque aquele dia eu já vi aí. Yeah. Também o fio. Luz também tem, tá vendo? É bom. Tá vendo? Soba, eu também mandar fazer limpar a campanha. Muito tempo. Yeah. Só agora, quando aparecer do pessoal do governo, a administração vem e eles coisa. Yeah. Yeah. Isso, tá? O quadro é este. Yeah, quadro eu vejo isso, o quadro tá bom. Quando yeah. Eu vejo, luz yeah. Tem. Aqui. Yeah. Aqui. Isso tá bom. Isso tá bom. Porque quando eles vinham cortar, quando roubaram a bomba, isso estava a funcionar. Sim. Estava a funcionar. Eles se ficar aqui no automático, não é necessário que nem que alguém mexa. Yeah. Pode ficar aí. Tá vendo? Yeah. Isso também estava. Isso também cortar sozinho. Quando perdeu fase. Yeah. Quando perde uma das fases, ele automaticamente. Sim. Então isso não preciso mexer isso. Yeah. Não mexer yeah. Só para comprar aquele. Liga diretamente só. Yeah. E o cabo que vai para a bomba, vai trazer um outro daqui para lá. Sim, pode substituir outro. Substituir esse cabo. Porque ele para evitar aquelas emendas. Yeah, então vem um cabo direito daqui até lá. Yeah. Isso importância é aquela, isso coisa é leve. Isso coisa é leve. Sua importância é eletrobomba yeah. Já. Yeah. E tubo. Yeah. Mas pela próxima, os próximos serviços vamos trabalhar mais com painéis solares. Aqui vamos aproveitar luz. Se posteriormente tivermos outros serviços, então vamos trabalhar com painéis solar. É mais seguro e a bomba tem mais um bom tempo de duração em função da oscilação da corrente. Pum, a bomba rapidamente vai à vida. Até instalamos no outro aqui, lembramos que já foi. E o problema da energia é que danifica as bombas. A energia não é fixa, não é segura. Mas primeiro pode colocar, usar isso ainda. Yeah. Se tem com tempo, tá vendo? Yeah. Dá para colocar, quer colocar. Yeah. Tá bom. Yeah. Là chú cháu mình ấy. Thế là đây chỉ là tư nhân đấy, chứ không theo tổ chức nào cả, theo tự nguyện thôi. Yeah. Thấy dân ở đây thiếu nước sạch thì mình giúp. Ele disse que nosso não é que uma organização não. Não é empresa não, é particular. É particular. Yeah. Okay. Quando ele assistir meu canal e vê o povo aqui está sofre com água também, por isso ele ajuda. Yeah. Muito bom. Tạm thời là đằng này chúng tôi sẽ giúp các bạn để mua máy bơm. Rồi làm sao mà đưa nước sạch lên cho dân dùng. Nesse tempo, primeiro vez ele vai fazer, resolver essa causa. Comprar bomba, comprar todo o material para poder que povo aqui tem água. Sau này cũng có thể là sang năm thì là chúng tôi sẽ nghiên cứu cái máy bơm tay hiển trước. Nếu mà được thì sang năm chúng tôi sẽ lắp cho các bạn một cái bơm tay hiển trước. Ele disse, pode ser depois, tá vendo? Anos que vem, ele terminar visa aqui, ele tem que voltar no país. Depois ele quando vem aqui, se ele tempo ele vem aqui, ele pode colocar uma bomba manual aqui frente. Assim quando luz não tem. Thì dân có thể bấm tay lên, có được không? Cái siêu nó ở đây thì tên phủ. Nhưng mà chúng tôi chưa biết là cái chỗ này có nước hay không. Nên là phải nghiên cứu. Aqui não, agora tá tipo tá fechado. Então nosso também não sabe tem água lá ou não. No fundo ou não. Precisamos ver se tem água. Vì đây là chú cháu tôi là thuộc về tư nhân thông qua tổ chức, nên là việc tài chính nó có hạn. Cho nên chúng tôi không dám hứa nhiều. Nossos aqui são de tipo particular, por isso o orçamento também não tem muito para poder uma vez. Chúng tôi sẽ giúp các bạn một cái dự án này là đầu tiên. Một cái dự án này là chúng tôi hứa chúng tôi sẽ làm. Mas nosso promete isso nosso vai fazer, vai comprar todo o material para o povo ter água. Và cái dự án thứ hai là chúng tôi sẽ đào một cái giếng ở một cái bản không có nước. Outro plano. Nós quero fazer uma cacimba lá dentro do bairro, outro bairro. Sim, mas isso também tem que conhecimento do administração. Dá ou não dá para fazer, tá vendo? Quando tiver các bạn trực tiếp nhìn là chúng tôi đào giếng như thế nào và làm như thế nào để có nước sạch. Tipo assim, nós quero fazer cavar aquele cacimba lá do outro bairro. O outro bairro não tem luz, não tem coisa. Quero fazer uma vez assim. Também quero tipo, pessoa, povo aí também vê experiência como fazer. Depois multiplicar o outro bairro. Khả năng của chúng tôi chỉ đến thế thôi. Và tôi mong là cái dự án thứ hai này mới là quan trọng. Ele disse que o nosso capacidade é só chegar assim isso com outro coisa, porque ele também vai sair. Tem que levar. Então importância é aquele segunda plano aí. Certo, outro para o povo saber como fazer cacimba. Tôi nghĩ rằng nếu là các vị là cán bộ huyện, tỉnh hoặc thành phố hoặc các bạn ấy nên đến học, vì chúng tôi nhiều dự án không có, chỉ cái dự án thứ hai thôi, nên đến để trực tiếp nhìn cái dự án thứ hai chúng tôi làm như thế nào để mọi người học và làm theo. Ele disse que se tem mais coisa, chefe do administração, assim, ele também vem aí onde quando nós fazer, também tipo ver e aprender aquele. Para o povo também pode ser ele não entender bem, tá vendo? E aprender aquele depois multiplicado do outro. Quando tiverem que từ cái dự án thứ hai này các bạn học được làm đúng như tôi thì từ xã đến huyện, và nếu như cán bộ tỉnh mà quan tâm ấy, mà chỉ đạo từ trên xuống dưới mà làm được chúng tôi thì cả tỉnh các bạn sẽ có nước sạch. Dice que se aprende tudo coso aquela experiência de fazer cacimba. Pode que no não só no municipal, no comuna, tudo bairro, tudo tem água limpa. Sim. Assim tem uma formação de fazer. Cái này không khó. Các bạn sẽ làm được. Isso não é difícil. Todos o povo pode fazer. Só assinar. Kinh nghiệm Việt Nam chúng tôi ngày xưa cũng vậy. Nosso Vietnamita No país também sempre, muito antigamente também é assim. Từ những thập kỷ 70, chúng tôi cũng không biết đào giếng như thế nào, không biết lấy nước như thế nào. Toàn ăn nước bẩn. Nós também temos antigamente anos de 70 e tarde. Tudo também usar cacimba assim, mas agora está melhor. Nhưng mà chính phủ ấy, người ta có cái chính sách là yêu cầu toàn dân là phải đào nước sạch, đào giếng để lấy nước sạch, và mọi người đều làm như vậy, và tất cả toàn nước, tất cả dân đều có nước sạch. Aquele tempo também quando usar água suja assim, mas é governo que manda todos os povos, mandar municipal, o chefe do seção municipal, sim. Depois mandar comuna mandar bairro, tem que assim mesmo. Certo. Agora, sendo assim, hoje é o segundo dia de visita, não é isso? Tiveste o primeiro dia quando viste a bomba. Hoje é o segundo dia. Eu sou terceira. A terceira. Ontem eu já passei aqui. Sim. Quando é que pretende arrancar com este trabalho? Diga. Quando é que pretendem? Quando é que iniciar a fazer? Não, só hoje se o pessoal lá no administração ele permite, né? Então nós soubemos que eu vou começar em Luanda. Eu já vi tudo lá. Já medi tudo, fundação, buraco, chega como. Então só em Luanda para quê? Tá tudo já a permissão é mesmo esta. Estamos aqui, os que estamos aqui e essa população toda está à espera da vossa ajuda. Sim. Então, a partir deste momento, a administração entregou tudo à vossa mão. Podem começar o trabalho. Tá bem. Então, nessa fim de semana eu vou em Luanda, preparar tudo o material e semana que vem vamos começar. Tá. Mas também quero o senhor também falar com o povo aqui. Também apoio, quando o nosso precisa. Sim. A população sim. Vai apoiar. Sim. Vai apoiar. Eles são solidários e vão apoiar. Não só aqui, também do outro bairro, se outro futuro eu também fazer outro bairro também. É só nos dar a conhecer. Antes de começar a atividade, ir lá na administração, ligarem para mim, tem o meu número, ligarem e nós acompanhamos para fazer essa visita também. Isso, sim. Não tem problema, qualquer coisa vamos mesmo interagir. Alguma vez já chegaste lá em cima de onde está o reservatório, aqueles bidões onde vai entrar a água, que vai sair aquela bomba? Já chegaste lá? Já chegou lá. E aquele senhor do controlar aquela água aqui, assim. Ele disse tudo feito, só falta só isso. Só para chegar lá, a água chegar lá e pode usar. Tá bom. Lá tem uma torneira e neste lado também tem uma torneira. Para chegar a água lá, tem um problema resolvido. Tá bom. A importância é aqui, quando a água subir já está fácil. Tá tudo bem. Ok. Tôi cũng mong muốn như thế này là khi mà cái máy bơm này nó được lắp ấy, chúng tôi sẽ lắp, sẽ xây để có khóa để bảo vệ. Nhưng mà yêu cầu là chính quyền địa phương này, nhất là bản này, phải tốt nhất là nên dọn cái sạch cái phòng này, cái giường ở đây. Là cử mỗi nhà là mỗi hộ gia đình một đêm ngủ ở đây để mà canh. Não sợ là nó mất cáp đi rồi. Ele disse, nós também quero assim, quando colocar aquela bomba, né? Sim. Quero também fechado, tipo soldar ou levantar coisa assim, para segurar a bomba, para não perder mais. Mas também quero o senhor também falar com Soba ou gente aqui também tem que morar ou tem que ficar aqui mesmo para controlar, porque mesmo o nosso fechado com cadeado, ele também pode romper, ele pode levar, tá vendo? É assim. Ele tem segurança máxima. Depois de nós instalar a bomba, aquele tampo, vamos meter cimento, vamos chumbar tudo, fecha tudo. Não chumbar. Pode fechar. Chumba, ué. Não, faz só Engajamento para trazer aqueles alicates de cortar o cadeado. Olha, estão aqui, isso é bem para eles. Da outra vez roubaram um bom. Não está bom, gente. Então, só foi bem. Não, pode que fazer cadeado depois tapar mesmo. Quando estragar, nós também felicitar, arranjar, senão se meter betal. Eu disse, acho que a melhor ideia vamos por alguém. Você que apanha um sol, não é atrás da bomba leva. Não, mas se chumbar é melhor. Sim, sim. Chumba mesmo. Sim, abaixo de ouvido, qualquer coisa. Chumba de novo. Tá bom. Senta, vamos partir. Senhores, antes de estar comigo. Bản này rất là may mắn. Mấy hôm trước, mấy hôm nay chúng tôi muốn gặp trưởng bản để bàn làm cái này, nhưng mà tôi thấy là trưởng bản không quan tâm lắm. Quả thật tôi là nhục trí. Tôi bảo khi tôi bỏ dự án là quay về Đức thôi. Ele disse que nessa bairro tem sorte. Sorte porque eu conheci o senhor Rosa há muito tempo, né? Liga, porque ele também não gosta do trabalho do Soba aqui, porque quando nós queremos, ele quer ajudar aqui, Soba ele mostrou já, sim, não quero. Estão ouvindo, né? Rất cảm ơn là hôm nay là cán bộ thành phố và cán bộ quan hôm nay. Ele disse, muito obrigado, senhores, vem aqui hoje. Tôi tin rằng là cảm ơn các vị đã đến và cho phép chúng tôi được làm cái dự án này. Obrigado pelo permitir nosso ajudar do povo aqui. Các bạn tin là dự án sẽ thành công. Diz que nós é quem agradecemos. É uma honra mesmo. Uma honra. Mấy vị cán bộ đấy thì cũng có bảo là họ phải là người cảm ơn, họ là phải người là cảm ơn chú rất là nhiều. Alexandre, nós aqui já produzir arroz, agora queremos ajuda vossa também de trigo, queremos produzir trigo também. Isso primeiro água para povo ainda. Isso experiência na agricultura. Agora queremos também produzir trigo. Sim, isso plano pode. Eu também pode ajuda isso. Tá, eles não gostam de pessoas que falam muito e trabalham pouco. Eles gostam de começar às 6 horas, largar às 7 horas nem para sentar. Quem tiver a reclamar ele vai pegar, vai embora. Trabalho. Cuối tuần này Alex lên Luanda mua máy, thì chắc là khoảng tuần sau này, cuối tuần sau là các bạn sẽ có được sạch. Ele disse nessa fim de semana eu vou ir Luanda. Okay. Eu vou Luanda reparar todo o material, então vou dizer fim de semana que vem, é próximo, vai ter água. Yeah. Isso também depende, não pode prometer assim, mas é esperar, yeah. Sim. Rất là cảm ơn buổi đàm của chúng ta hôm nay. Obrigado pelo reunião hoje. Chúng tôi rất là vui, chắc các bạn cũng vui. Nós somos muito alegre. Não sei que você alegre ou não. Muito. E nós aqui agradecemos pelo vosso gesto. Nós agradecemos pelo vosso gesto. Bây giờ chị Rosa chị sẽ phổ biến lại cho người dân ở đây nha mọi người. Tại vì là dân ở đây thì mình cũng muốn là họ cũng phải, khi mà mình tới làm việc ấy, họ cũng sẽ hợp tác với mình ấy. Họ cũng phải giúp đỡ cho mình. Đấy, một số cái vấn đề mọi người. Đấy, là đang phổ biến lại này. Nói chung là có cấp tên trưởng là các bà cái chịu nghe. Đấy. Chứ mình nói chung là thất vọng, rất là thất vọng về cái bác trưởng làng ở chỗ này. Thất vọng lắm mọi người. Mấy ngày hôm nay là mình liên tục điện để bà cái gọi là chịu khó đi lên trên tỉnh ấy để làm việc trên tỉnh, nhưng mà cuối cùng là không có đi lên đấy, mà còn là lừa mình là bảo là lên trên đấy, gọi điện lên đấy. Nam chủ cháu nhà mình ngày hôm qua lên đấy chờ gần 1 ngày luôn, nhưng mà ông ấy mất dạng, ông đi trong cái chỗ đi làm rẫy trong chỗ xa kia kìa. Đấy. Não é, quando vocês pedem, nós corremos, e quando nós batemos, vocês não nos atendem. Nós ouvimos muitas reclamações do vosso lado. E até uma das reclamações foi que já não vamos atender as vossas chamadas. É mentira? Aqui reclamam mesmo. Mamãe responde. Vocês é que falam e aqui estão caladas, não querem responder. Aqui no Carianga o hábito mesmo, reclamam muito. Quando a OMA diz vamos fazer isso, reclamam muito mesmo. Agora dá uma resposta. A mamãe está aí. As outras mamães estão aqui. Já me viram nas atividades. Nunca me viram nas atividades? Já, né? Já. Eu sou militante do Envelan. Sou mamãe da OMA. Sou funcionária da administração. Nós às vezes batemos a vossa porta, porque nós sabemos que quando nós temos, nós também abrimos as nossas mãos. Não é fácil aparecer uma pessoa da boa fé. Verdade. Não importa a igreja, não importa a religião. Sim. Vamos orar muito, muito, muito mesmo. Amém. Só era isso. Como é que a mamãe se chama? Obrigado. Sou Helena Feliciano. Helena Feliciano. Vive de que lado? Dali ou daqui? Vivo deste lado. Eu sou uma daqui. Ok. Mamãe da uma. Sou da CDA. Uau! Uma salva de palmas. Tá bem. Obrigada, mamãe. Acho que é tudo, né? Tá. Alex, obrigada mesmo. De nada. Porque nosso também, assim, quando tempo antigamente, nossos também já vivo conforme está assim. Não sou eu, eles. Eu já está tempo, já está melhor muito. Mas eles, ou muito povo vietnamita também assim. Por isso, quando vê nosso país aqui, angolano, bem sofre assim, também está bater coração, tá vendo? Sim, só isso o governo, a administração permite para nós poder fazer isso também. Obrigado muito, agradecer. Sim, tá bom. Eu quero ficar aqui, poder falar com o povo como limpar, como coisa. Depois quando chegar só fazer não. Ou quando chegava, não mais fazer isso não. Ok, tá bem. Não tem problema. Tá bem, não tem problema. Bom trabalho. Obrigada. Tá bem. Eles pediram, vocês atendem. Tá entregue, não? Tá bem. Vamos fazer isso. Tem que ser mais ou menos, então. Senão se me complica o trabalho. Não, vamos fazer isso. Vamos fazer. Você tem sorte, porque eu conheci a ela há muito tempo. Para esperar a sua soba. Anos Deus, que vem, hein? Deus fez maravilha. Deus fez essa maravilha. Isso tudo vontade de Deus. Para este bairro e este povo. Sim. Acreditamos que isso tudo é a maravilha de Deus. Tá bem, Alex. Tá fixe. Qualquer coisa tem o meu número. Liga, né? Ok, tá bem. Đấy, hiện tại là mình cùng nói chuyện với cả các cán bộ của tỉnh xong xuôi rồi. Bây giờ là mình sẽ nói chung là chị Rosa, chị cũng có nói là mọi người ở đây là cũng phải là khi mình xuống đấy thì mọi người cũng phải hỗ trợ mình ấy. Nên là mình bây giờ mình sẽ nhờ các cô các bác, nói chung là người dân làng ở đây là sẽ dọn dẹp, mình sẽ chỉ cho họ dọn như thế nào ấy, để dọn dẹp như thế nào đấy. Rồi còn cuối tuần mình sẽ đi lên trên Luanda mình mua máy móc rồi các kiểu về. Khi mà mình lắp ráp mình không phải là dọn dẹp làm cái gì nữa ấy, nó mất công mất thời gian ra nữa ấy. Đấy. Tá bom assim. Bem. Manda jovem, tá vai tirar isso. Jovem, vão abrir isso, mostrou pá. Sướng lắm mọi người. Nói chung là mấy ngày hôm nay từ ngày chú Thống mà xuống đấy có cái dự án nước này ấy, là người dân làng là họ gọi là họ chống chơ, rất là chống chơ luôn, nhưng mà có cái ông trưởng làng, ông hơi bị củ chuối một tí mọi người, nên là dân làng họ cũng rất là nản luôn, nhất là dân làng nản thì không nói đâu, mà con cả chú cháu nhà mình cũng rất là nản luôn. Đấy là rất là nản, nhưng mà mình bớt ý tí tất cả vì người dân chứ không vì một người. Đấy, thì nói chung là nhà mình thì sáng nay là cháu phải trực tiếp lên gặp chị Rosa đấy, trực tiếp luôn. Mình không muốn là gặp trực tiếp như thế đâu, kiểu để cho số 3 con có một cái quyền hay nhé mọi người, nói chung là có một cái sự tôn trọng để tới bác số 3 ấy. Nhưng mà bác làm mình thất vọng quá nên là mình phải lên trên đấy mình gặp trực tiếp lãnh đạo của ủy ban thành phố ấy, để mình làm việc cho nó nhanh ấy. Còn tại vì chú Thống bây giờ chú cũng không còn nhiều thời gian nữa đây, hết phép ấy, chú còn phải quay về Đức ấy, nên là phải tiến hành nhanh một chút. Đúng rồi. Hola, hola. Oi, salah. Manda ele também tira tudo isso, isso, isso tira. Isso tapa, não dá entrar nada coisa aqui, isso tudo tira. Amanhã vou fazer já isso mesmo. Não, hoje. Fazer já. A vassoura, não tem vassoura aí. Já? Aí entra a água lá. Aqui se passa água aqui. Não, isso. Não, isso não. Aqui não entra água. Tá bem limpo, tira tudo coisa. E outro mamá. Outro mamá tira isso, lixo. Tá bem limpo tudo. Já? Đấy này, cái ống này là cái ống mà ngày xưa chắc là bị ăn trộm lên đấy này mọi người. Đấy. Cái này họ cái người ăn trộm chắc là họ kéo lên đấy xong rồi họ cắt từng khúc ra một đấy. Eso magera zata kota du. Ui. Então manda jovem, tá vendo? Puxa magera, fazer redondo, ya. Fazer redondo para não queimar aqui, já. Limpar tudo mesmo, tudo, já, Sara. Tá contente? Vamos! Contente? Quero fazer quê? Quero fazer? Quero trabalhar? Chú cháu mình về này, để cho dân họ chào mọi người về để họ dọn thôi, để cho họ dọn thôi. Bây giờ thì có lẽ là mình cũng xin phép tạm dừng cái video nha mọi người, tại vì ở đây thì dân bản bây giờ gọi là họ rất là đang hưng phấn đấy, hưng phấn dọn dẹp nên là khá là ôn, nên là mình cũng xin phép tạm dừng cái video ở đây nha mọi người. Hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những tập tiếp theo của Tuấn Hiệp TV nha. Xin chào.